Ở Việt Nam có một thành phố mà khi đến đó hầu như tất cả mọi người dân đều có thể trò chuyện với bạn về cà phê, từ cách bình dân nhất cho đến bác học nhất. Đó là Buôn Ma Thuột, thành phố đang hiện ra trước mắt chúng ta. Trong nhiều giai đoạn, đô thị này được định hướng là thủ phủ của cả vùng cao nguyên phía Tây đất nước. Một phần nào đó, thông qua video hôm nay, chúng ta sẽ thấy danh xưng đó có xứng đáng hay không. Buôn Ma Thuột là đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh Đắk Lắk, nằm gần giữa vùng Tây Nguyên của Việt Nam. Tính theo đường chim bay thì thành phố này cách biên giới Việt Nam Campuchia khoảng 51 km, cách Biển Đông 127 km. Trên đường bộ thì Buôn Ma Thuột cách Đà Nẵng khoảng 520 km, cách thành phố Hồ Chí Minh khoảng 320 km và cách Nha Trang 184 km. Trong 5 tỉnh vùng Tây Nguyên từ Kon Tum, Gia Lai đến Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng thì Đắk Lắk nằm ở giữa của vùng. Trước đây khi chưa chia Đắk Lắk, Đắk Nông thì tỉnh này có diện tích lớn nhất Việt Nam. Trung tâm hành chính của tỉnh đặt tại thành phố Buôn Ma Thuột, lúc này thì nằm giữa của tỉnh. Kể từ năm 2003 thì phần phía nam của tỉnh Đắk Lắk được giao về cho tỉnh Đắk Nông. Thành ra Buôn Ma Thuột nằm lệch về phía tây nam của tỉnh Đắk Lắk hiện tại. Hành chính. Thành phố Buôn Ma Thuột có tổng diện tích là 377,2 km², khá là rộng. Buôn Ma Thuột giáp huyện Buôn Đôn ở phía tây bắc, phía bắc giáp huyện Chươm Ga, phía đông giáp huyện Krông Bech và Chư Khuynh, phía nam giáp huyện Krông Anna và phía tây giáp huyện Chư Rút của tỉnh Đắk Nông. Thành phố có 21 đơn vị hành chính trực thuộc, bao gồm 13 phường: E Tam, Khánh Xuân, Tân An, Tân Hòa, Tân Lập, Tân Lợi, Tân Thành, Tân Tiến, Thắng Lợi, Thành Công, Thành Nhất, Thống Nhất, Tự An. 8 xã: Chư E Bua, E Tu, Hòa Thuận, Hòa Thắng, E Cao, Hòa Khánh, Hòa Phú và Hòa Xuân. Trung tâm thành phố là các phường Tân Tiến, Thắng Lợi, Thống Nhất, Thành Công, Tân Lợi, Tự An, vân vân. Một số tên phường này có lẽ gắn với chiến thắng Buôn Ma Thuột. Thành phố có nhiều tên gọi nhất Việt Nam. Người dân Đắk Lắk, Đắk Nông thường gọi Buôn Ma Thuột là phố. Người ta dùng từ phố này như là một danh từ riêng. Ở các huyện mà nói đi xuống phố hoặc là đi phố được hiểu là đi xuống Buôn Ma Thuột, chứ không phải một địa phương nào khác. Còn người dân cả nước thì thường gọi Buôn Ma Thuột bằng nhiều tên. Nếu mà thử hỏi người dân xem đây là thành phố nào thì sẽ nhận được câu trả lời như thế này. Tôi không chắc. Ban Ma Thuột phải không? Tôi nghĩ là Ban Mê Thuột. Cũng có lý. Tụi em nghĩ Buôn Ma Thuột đúng hơn. Có hàng chục dị bản như thế. Thử dùng xác suất thống kê của toán học để tính thử. Vì có 3 chữ nhưng mà mỗi chữ đều có dị bản riêng. Chữ đầu thì có 2 dị bản là ban và buôn. Chữ thứ hai thì có 2 dị bản là mê và ma. Chữ thứ ba thì có tới 3 dị bản là thuộc C, thuộc T và thuật. Vậy theo xác suất toán học chúng ta tính được có 2 nhân 2 nhân 3 bằng 12 cách gọi khác nhau. Ngoài ra trong nhiều ngôn ngữ thì còn tồn tại 5-6 cách gọi là đời khác như là bản mế thuộc, bản mế thuật hay là từ mê có dấu sắc của tiếng Pháp. Còn gần gũi hơn thì người ta thường gọi là buôn mê hoặc ban mê. Hiện nay có những cách gọi được đa số chấp nhận nhưng chưa chắc đó là cách gọi đúng. Thành ra video này dùng theo bản tên tại Ủy ban Nhân dân thành phố là Buôn Ma Thuột. Và nó đang hợp lý trong thời điểm mà chúng ta đang sống. Chúng ta sẽ còn trở lại nói về câu chuyện này trong phân đoạn lịch sử thành phố. Địa hình. Thành phố Buôn Ma Thuột nằm trên vùng cao nguyên phía tây của dãy Trường Sơn. Nó có tính chất của một đô thị vùng cao nguyên. Tuy nhiên, độ cao địa hình không lớn so với các đô thị khác trong vùng như là Đà Lạt, Gia Nghĩa hay Pleiku. Thành phố có độ cao trung bình 500m so với mực nước biển. Có độ dốc khá thoải từ bên mạn phía đông sang phía tây. Về cảm nhận thực tế thì ít có thấy sự chênh lệch rõ rệt. Phần phía đông thành phố có độ cao 540 đến 570m. Về hướng đi Chươm Ga và Buôn Hồ thì độ cao có tăng đôi chút. Khu vực trung tâm thành phố có độ cao từ 460m đến dưới 500m. Khu vực ngoại ô phía tây và phía nam thì thấp nhất, từ 350m đến dưới 400m so với mực nước biển. Càng về phía tây thì càng thấp dần, tạo nên thung lũng sông Serepok, phần lớn là ranh giới tự nhiên giữa tỉnh Đắk Lắk và tỉnh Đắk Nông. Serepok cũng là nguồn nước chính cho khu vực phía tây và phía nam của Tây Nguyên, cũng như vùng đông bắc của Campuchia. Con sông có lưu lượng lớn và tạo nên nhiều gành thác, đồng thời có tiềm năng về thủy điện. Trong đó thì có thủy điện Drei Hơ Linh nằm giáp ranh giữa thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Chư Rút. Thủy điện Buôn Cốp nằm ở khu vực giáp ranh giữa Buôn Ma Thuột, Chư Rút và Krông Anna. Ngoài ra thành phố có một số dòng suối nước ngọt quanh năm như là suối E Tam chảy qua nhiều phường xã và đổ vào sông Serepok. Buôn Ma Thuột cũng có một số hồ tự nhiên và nhân tạo. Nổi bật nhất là hồ E Cao, nằm cách trung tâm khoảng 10 km với cảnh quan tươi mát, trong lành. Trong tiếng địa phương thì E Cao có nghĩa là không bao giờ cạn.
Không biết là nó có cạn bao giờ hay không, nhưng mà hồ nước này là một khoảng bình yên của thành phố. Lịch sử thành phố. Suốt một thời gian thì giả thiết cái tên Buôn Ma Thuột được cho là xuất phát từ một vị tù trưởng là A Ma Thuột, tức là cha của ông Thuột. Ngay cả trên cổng thông tin của thành phố cũng ghi như vậy. Nhưng có một số nhà nghiên cứu ở Đắk Lắk thì không chấp nhận giả thiết này, vì không thể tìm thấy đủ cứ liệu về một người tên Thuột hoặc là cha của ông Thuột. Tất nhiên cũng có rất nhiều người tin và ngày ngày đi tìm bằng chứng về sự tồn tại của ông và đưa ra các giả thiết về vị trí ngôi mộ của ông A Ma Thuột. Thậm chí trước đây giữa thành phố còn có công viên tên là A Ma Thuột. Nhưng cách đây mấy tháng thì tỉnh Đắk Lắk đã quyết định đổi tên công viên A Ma Thuột thành công viên Nguyễn Tất Thành. Theo cá nhân, về nguồn gốc tên gọi này cần được nghiên cứu kỹ lưỡng hơn. Vùng Tây Nguyên nói chung đã có sự hiện diện của nhiều đồng bào dân tộc từ rất lâu thông qua các di vật khảo cổ. Còn những ghi chép thì gần đây hơn. Trong đó thì có tính tham khảo nhiều nhất là của tác giả hiện dưới góc trái màn hình, thông qua tác phẩm Rừng Người Thượng, xuất bản lần đầu năm 1912. Họ gọi vùng đất Tây Nguyên là Hinterland và phân thành nhiều cao nguyên. Cao nguyên Đắk Lắk được mô tả là một nền đất Bazan có những uốn lượn song song, bị chia cắt bởi những chi lưu của sông Serebok. Giai đoạn này thì đã có nhiều nhóm dân tộc như là Rade hay là Ed, người Gia Rai, Mơ Nông và các nhóm dân di cư từ các vùng của Lào, Campuchia và miền xuôi của Việt Nam. Ghi chép này cũng cho thấy sau khi Liên bang Đông Dương được thành lập năm 1887, người Pháp mang đến nhiều loại sưu thuế, thì cơ bản đồng bào các dân tộc Tây Nguyên không khuất phục và xảy ra mâu thuẫn triền miên. Năm 1899, tòa hành chính đầu tiên được thành lập tại Ban Đôn, ngay bên bờ hữu của sông Serebok, quản lý khu vực cao nguyên Đắk Lắk, thung lũng Serebok và một phần Stung Treng của Campuchia ngày nay. Từ đầu thì người Pháp không chọn đặt lỵ sở của vùng tại Buôn Ma Thuột mà đặt ở Ban Đôn, nay là Buôn Đôn hoặc Bản Đôn. Sau đó thì vùng đất gần suối E Tam, tức là Buôn Ma Thuột bây giờ, được chú ý vì vị trí thuận lợi hơn, cao ráo và tương đối bằng phẳng. Năm 1904, toàn quyền Đông Dương ra quyết định thành lập tỉnh Đắk Lắk, trực thuộc khu vực Trung Kỳ, với trung tâm mới đặt tại Ban Mê Thuột. Đây là tên chính thức mà người Pháp dùng trong các văn bản hành chính và bản đồ. Chúng ta đang quan sát đây là bản đồ Ban Mê Thuột năm 1905. Lúc này thì chỉ có mấy con đường với trường học, bệnh viện, đồn cảnh sát, tòa công sứ tỉnh, là một khu vực rất nhỏ bên bờ hữu của suối E Tam, xung quanh đường Đinh Tiên Hoàng, phường Tự An ngày nay. Đây là tiền đề cho đô thị Buôn Ma Thuột. Sau đó thì chợ, nhà hàng, khách sạn, rạp hát được hình thành. Đến năm 1930, Ban Mê Thuột được công nhận là thị xã. Lúc này đường đã có ngã tư, ngã năm, thậm chí là ngã 7. Ban đầu thì từ ban là để chỉ cho một khu vực đô thị. Người Pháp thường viết tắt chữ ban là B, cho nên trong một số văn bản sẽ thấy viết thành bờ Mê Thuột. Còn cụm từ Mê Thuột hiện vẫn là chủ đề gây tranh cãi phổ biến ở Đắk Lắk. Thông qua một số cuộc trò chuyện với những người có quan tâm về vấn đề này, thì họ cho rằng ban đầu người Pháp dùng từ Mê có thể là liên quan đến một nhân vật khác, hoặc có thể là một người phụ nữ như tên gọi của sông Mê Công chẳng hạn. Và điều này thì nó cũng phù hợp với chế độ mẫu hệ của đồng bào cao nguyên. Tuy nhiên thì tôi cũng đề cập như vậy thôi, còn tính thuyết phục thì vẫn chưa cao. Sau này thì cái tên đó được phiên âm hoàn toàn sang tiếng Việt là Ban Mê Thuột và sử dụng trong một thời gian dài. Vùng đất Ban Mê trải qua nhiều cuộc chiến đấu và ghi dấu bằng nhiều trận đánh quyết định, trong đó có trận Ban Mê Thuột năm 1975, góp phần kết thúc chiến tranh tại Việt Nam, mở ra thời kỳ thống nhất đất nước. Giữa thành phố thì có một tượng đài rất là lớn đánh dấu sự kiện này. Sau năm 1975, Ban Mê Thuột được đổi thành Buôn Ma Thuột. Khi đó vẫn là một thị xã trực thuộc tỉnh Đắk Lắk. Đến năm 1995, địa phương được công nhận là thành phố, lúc này là đô thị loại 3. Năm 2010 thì Buôn Ma Thuột được Thủ tướng công nhận là đô thị loại 1 cho đến nay. Đô thị Buôn Ma Thuột. Buôn Ma Thuột có dân số hơn 380.000 người. Nếu tính cả dân số quy đổi thì tầm khoảng 500.000 người. Là thành phố có quy mô dân số lớn nhất của vùng Tây Nguyên và cũng là đô thị miền núi lớn nhất cả nước. Như chúng ta thấy thì đây là một đô thị được quy hoạch rất tốt và bài bản. Người ta hay nói là ở Buôn Ma Thuột thì nhà nào cũng có mặt tiền, bởi vì khu trung tâm tạo thành từ những ô bàn cờ vuông vắn, mỗi cạnh tầm khoảng 80 đến 150 mét. Chiều ngang thì sắp được khoảng 2 căn, còn chiều dài thì sắp được khoảng 10 căn nhà. Ở Buôn Ma Thuột thì rất ít hẻm, tại vì các dãy nhà thường quay lưng vào nhau và mặt hướng ra mặt đường. Những con đường của mỗi khu nhỏ lại nối vào một con đường lớn và mọi ngã đường của những con đường lớn này lại đổ về Bùng Binh ngã 6. Ở đây được xem là trung tâm của thành phố và là điểm mốc dễ xác định nhất ở Buôn Ma Thuột. Trong vòng bán kính 1 km tính từ Bùng Binh này thì có tất cả mọi thứ của một thành phố,
như là bưu điện, trung tâm văn hóa, đài truyền hình, chợ, sân vận động, bảo tàng, ủy ban thành phố, ủy ban tỉnh, vân vân. Buôn Ma Thuột là một thành phố rất xanh, từ ngoại ô đến trung tâm đều thấy rất là mát mắt và rợp bóng cây, bao gồm cả cây xanh đô thị và rừng phòng hộ. Diện tích cây xanh trong thành phố là trên 6.400.000 m². Tính đến hết năm 2022, tỷ lệ cây xanh trong khu vực nội thị đạt 8,11 m² trên người và toàn thành phố là 17,21 m² cây xanh trên người, gấp 30 lần so với khu trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh. Buôn Ma Thuột là một trong những thành phố có tỷ lệ cây xanh cao nhất ở Việt Nam, nhưng đây cũng là một vấn đề của thành phố này. Làm sao để hạn chế cây xanh ngã đổ trong mùa mưa, chăm sóc cổ thụ như thế nào, trồng mới loại cây gì để đảm bảo an toàn, đó là một điều không dễ. Chúng ta sẽ nghỉ ngơi một chút xíu nha. Mình biết là trong khoảng 10 người xem video này thì có khoảng 6 người là chưa đăng ký. Hy vọng là trong lúc xem video thì anh chị hãy bấm đăng ký để tạo một động lực mới để em tiếp tục làm những video hay hơn. Thời tiết. Nếu mà các bạn đang sống ở Đà Lạt hay là Gia Nghĩa mà chuyển về Buôn Ma Thuột thì có thể thấy hơi nóng một chút. Nhưng mà từ các vùng khác chuyển lên thì thấy rất là mát mẻ. Nhiệt độ trung bình năm chỉ khoảng 23-24 độ C, ít chịu ảnh hưởng của bão và các hiện tượng thời tiết cực đoan. Mùa khô từ khoảng tháng 11 đến tháng 4 năm sau. Đây cũng là thời điểm nhiệt độ thấp nhất trong năm, chỉ khoảng 22-23 độ C. Cao điểm lạnh nhất là khoảng tháng 1, tháng 2, trên dưới 20 độ. Tuy nhiên có những năm thì chịu ảnh hưởng của không khí lạnh cho nên là thời điểm mà nhiệt độ thấp thì có thể kéo dài đến đầu tháng 4, ví dụ như là năm nay. Còn mùa mưa bắt đầu từ tháng 5 đến tháng 10 và đây cũng là những tháng có nhiệt độ cao, thường dao động dưới mức 34 độ. Ở Buôn Ma Thuột thì thường mùa mưa thì mưa rất là lớn và nó tạnh rất là nhanh chứ không có rỉ rả âm ỉ như là các vùng khác. Thứ nữa là chênh lệch nhiệt độ ngày đêm thì rất lớn, có thể vào ban ngày 33-34 độ nhưng mà tối thì chỉ khoảng 18-19 độ thôi. Rất thích hợp cho hoạt động về đêm của thành phố. Trong một bài hát của nhạc sĩ Nguyễn Cường thì có đoạn: có cái nắng, có cái gió, có nỗi nhớ không mang tên người ơi. Tôi không hiểu ý tác giả là gì, nhưng mà tôi muốn nói một chút về cái gió của Buôn Ma Thuột. Có lẽ là nó không mang tên gì thật. Đó là một cái gió bất chợt lắm, thổi từng cơn rất là mạnh. Ai mặc váy có thể bị tóc vấy lên luôn. Xong rồi nó sẽ dừng hẳn, cây lá không sao động. Tầm khoảng 10-20 phút thì nó sẽ quay trở lại. Còn cái nắng khá là dịu. Ngày nắng mà đi dưới những con đường rợp bóng cây xanh của Buôn Ma Thuột thì thấy cái kiểu rất là thư thái và tự do. Đầu mối giao thông vùng Tây Nguyên. Theo quy hoạch đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, thành phố Buôn Ma Thuột trở thành đô thị trung tâm của vùng Tây Nguyên. Hiện nay thì hạ tầng kết nối cũng khá tốt và sẽ hoàn thiện hơn khi mà nhiều dự án mới được triển khai. Đây là quốc lộ 26 nối Buôn Ma Thuột với Ninh Hòa và Nha Trang. Đây là đường xuống biển của Buôn Ma Thuột. Quốc lộ 27 nối Buôn Ma Thuột với Liên Khương và Đà Lạt. Còn quốc lộ 14 thì đi xuyên tâm thành phố, kết nối với thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hà Nội và các đô thị khác trong vùng như Gia Nghĩa, Pleiku, Kon Tum. Hiện nay thì tuyến đường này khá đông đúc và tuyến tránh thành phố ở phía Tây thì cũng đã hoàn thành, dần thay thế để cho các xe đi tuyến Bắc Nam. Còn đường tránh phía Đông thì cũng đang được thực hiện. Hy vọng là đến lúc hoàn thiện thì các bạn vẫn còn xem video này. Trong tương lai thì Buôn Ma Thuột sẽ nằm trên tuyến cao tốc Bắc Nam phía Tây CT02 từ Tuyên Quang đến Kiên Giang. Điểm cuối của cao tốc này là thành phố Rạch Giá. Một số dự án thành phần cũng đã triển khai rồi. Hy vọng là mai mốt mình sẽ có dịp trở lại Buôn Ma Thuột bằng chính con đường này. Còn dự án cao tốc Khánh Hòa - Buôn Ma Thuột thì cũng đang gấp rút triển khai, kết nối vùng Tây Nguyên và duyên hải Nam Trung Bộ. Dự kiến đưa vào khai thác vào năm 2027. Cảng hàng không Buôn Ma Thuột thuộc xã Hòa Thắng, cách trung tâm thành phố khoảng 8 km về phía đông nam, được kết nối với trung tâm thành phố bằng đại lộ Đông Tây Buôn Ma Thuột. Mỗi năm sân bay này đón hơn 1 triệu lượt khách. Tỉnh Đắk Lắk thì kiến nghị nâng lên thành cảng hàng không quốc tế. Nhưng trong quy hoạch đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 thì đây vẫn giữ vai trò là sân bay quốc nội với công suất 7 triệu lượt khách vào năm 2050. Kinh tế. Với vị trí thuận lợi, dân số đông, tỷ trọng ngành dịch vụ ở Buôn Ma Thuột chiếm trên 60%. Ở đây có hầu hết các đơn vị bán lẻ lớn tại Việt Nam như là Coopmart, Bách Hóa Xanh, Go, Vincom, Nguyễn Kim, vân vân. Công nghiệp xây dựng chiếm khoảng 30% và dưới 10% là các ngành nông lâm thủy sản. Ngành nông nghiệp chủ yếu là trồng cà phê ở các xã ngoại ô với diện tích khoảng 25.000 ha. Ngoài ra còn có cao su, sầu riêng, bơ, vân vân. Kéo theo đó là ngành công nghiệp chế biến cũng phát triển theo. Chủ yếu là chế biến các sản phẩm nông nghiệp chủ lực và chế biến gỗ. Ngoài ra còn có công nghiệp chế tạo, điện và dệt may. Tốc độ tăng trưởng 10 năm trở lại đây là trên 9% trên năm.
tổng thu ngân sách của thành phố năm 2022 là 2.635 tỷ đồng. Người dân thì có đời sống khá giả, năng động trong kinh doanh và có một lực lượng có trình độ cao đứng ra làm dịch vụ. Thu nhập bình quân của người dân Buôn Ma Thuột là trên 100 triệu đồng mỗi năm. Dân cư và văn hóa. Với gần 400.000 dân, thành phố này có sự hiện diện của 40 dân tộc anh em cùng sinh sống. Trong đó thì có 86,2% là đồng bào người Kinh, 13,8% là đồng bào các dân tộc khác như là Ede, Tày, Thái, Cơ Ho, Hoa, Gia Rai. Không kể người Kinh thì cộng đồng Ede là nhóm dân cư đông đảo nhất. Tùy theo giai đoạn và nhiều nguồn khác nhau thì ước tính có khoảng trên dưới 10% cư dân thành phố Buôn Ma Thuột là người Ede. Về cơ bản thì ở Buôn Ma Thuột này không có sự khác biệt nhiều về khuôn mặt, giọng nói giữa các nhóm dân cư. Có một bạn người Ede đã nói với mình rằng là khi các du khách tiếp xúc với đồng bào, một số người tỏ ra ngỡ ngàng, bật ngửa vì trong suy nghĩ cố hữu của họ là người đồng bào thì phải da đen, quần áo thì kiểu lỗi thời, giọng nói thì hơi lớ lớ. Nhưng đó là điều sai lầm rất đáng trách. Thực ra nếu tiếp xúc nhiều với đồng bào Buôn Ma Thuột mới biết là họ rất giỏi giao tiếp, được tiếp cận giáo dục trình độ cao, tư duy kinh doanh nhạy bén. Nam giới thì đường nét khuôn mặt có hơi rõ hơn một chút, nhưng đối với phụ nữ đồng bào thì có nước da trắng, lối sống thì hiện đại không khác biệt gì so với người Kinh cả. Theo cổng thông tin của thành phố thì người dân theo các tôn giáo chiếm 33,86% dân số, với 4 tôn giáo chính là Phật giáo, Công giáo, Tin lành và Cao đài. Có một số công trình tôn giáo cũng là một số địa điểm du lịch nổi tiếng như là chùa Phổ Minh, chùa Sắc Tứ Khải Đoan, ghép từ tên vua Khải Định và vợ ông là Đoan Huy Hoàng hậu, nhà thờ Chánh tòa Ban Mê Thuột, vân vân. Trong thành phố thì có hàng chục buôn làng còn giữ nét truyền thống, nổi tiếng nhất là buôn A Cô Thông. Hiện nay thì toàn buôn A Cô Thông có khoảng 67 hộ đồng bào Ede. Đồng bào trong buôn vẫn còn giữ được khoảng 30 ngôi nhà truyền thống. Họ liên kết làm du lịch cộng đồng rất hiệu quả. Mỗi nhà sẽ đảm nhận một vai trò, ví dụ như là đón khách, lưu trú, làm rượu, dệt thổ cẩm, vân vân. Đây là một mô hình du lịch cộng đồng rất chất lượng. Thỉnh thoảng thì sẽ có chương trình văn nghệ đốt lửa phục vụ du lịch, đặc biệt là đánh cồng chiên. Khi mà có một buổi cồng chiên diễn ra thì từ các nơi, những cái nghệ nhân từ các nhà sàn khác nhau sẽ tập hợp lại và giới thiệu bản sắc văn hóa của người Ede với du khách. Trung tâm giáo dục vùng Tây Nguyên. Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xác định xây dựng Đắk Lắk trở thành trung tâm giáo dục đào tạo của vùng Tây Nguyên. Trong đó thì hạt nhân là thành phố Buôn Ma Thuột. Hiện nay trên địa bàn thì có 8 trường cao đẳng cùng với một số trường đại học, học viện và phân hiệu đại học như là trường Đại học Tây Nguyên, trường Đại học Y Dược Buôn Ma Thuột, phân hiệu trường Đại học Luật Hà Nội tại Đắk Lắk, trường Đại học Đông Á và Học viện Hành chính Quốc gia khu vực Tây Nguyên. Tại buổi làm việc mới đây thì Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thống nhất định hướng sẽ sáp nhập trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk vào trường Đại học Tây Nguyên để trường Đại học Tây Nguyên trở thành một trường đại học trọng điểm, mở rộng ngành nghề đào tạo khoa học kỹ thuật, khoa học xã hội và nhân văn, góp phần tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho khu vực Tây Nguyên. Thành phố cà phê thế giới. Đối với một người uống cà phê đơn giản, kiểu như tôi không có nhiều lưu ý, tôi cảm thấy mình dễ chịu, kiểu không phân biệt được Arabica và Robusta, thì cái việc đàm đạo về cà phê là một cái gì đó sâu xa và bác học. Nhưng ở Đắk Lắk này, nói về cách uống thôi thì người ta có vẻ uống cà phê rất là nghiêm túc. Thậm chí mỗi gia đình sẽ có một cách phối trộn riêng, tỷ lệ như thế nào và cách pha ra sao. Bởi vì Đắk Lắk được mệnh danh là thủ phủ của cà phê Việt Nam mà. Họ có diện tích và sản lượng cà phê lớn nhất cả nước. Riêng sản lượng đã chiếm hơn 30%. Họ làm ra nhiều, thành ra yêu cầu của họ cũng phải cao hơn. Ngay cả một xe cà phê ngoài đường cũng chịu sự đánh giá rất là nghiêm túc. Về sản lượng cà phê xuất khẩu của cả tỉnh Đắk Lắk năm 2022 đạt 380.000 tấn, kim ngạch 789 triệu đô la Mỹ, chiếm 53,2% kim ngạch xuất khẩu của toàn tỉnh này. Đắk Lắk là thủ phủ của cà phê, thì Buôn Ma Thuột là điểm hội tụ của loại thức uống này và đang được phấn đấu để trở thành một điểm đến của cà phê thế giới. Trong thành phố thì có bảo tàng cà phê, trưng bày tiến trình lịch sử của cà phê trên vùng đất Tây Nguyên, cũng như hành trình của hạt cà phê trên toàn thế giới. Nếu ai nghiên cứu về cà phê thì có thể đến đây để dày thêm những cứ liệu. Còn không thì có thể đến đây để thưởng thức một số cách pha chế và cách dùng của nhiều nền văn minh trong thế giới cà phê. 2 năm một lần thì Buôn Ma Thuột sẽ tổ chức lễ hội cà phê. Ở đây sẽ thấy cả 3 phương diện: khoa học, kinh tế và văn hóa của cây cà phê, hạt cà phê. Ở Buôn Ma Thuột thì chúng ta đã có mọi thứ về ngành cà phê. Ngoài bảo tàng trên phương diện tri thức và văn minh thì ở đây còn có tất cả các khâu trồng, nghiên cứu, chế biến, đóng gói và kiểm định cà phê.
Giờ đây, Buôn Ma Thuột không chỉ là đô thị trung tâm của vùng, mà còn là một trong những thành phố cà phê của thế giới. Chân thành cảm ơn quý khán giả đã không bỏ lỡ những phút giây vừa qua. Hãy để lại bình luận để cho mình biết là có nhiều khán giả xem đến đây hay không. Và hãy nhớ mở lòng ra, bấm đăng ký và đón đợi những video tiếp theo nha. Xin trân trọng cảm ơn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.